chào quý cô bác, anh chị và các bạn rất thân mến. Món này á, khi nấu lên ăn cái cọng sườn của nó mềm, thơm. Khoai tây á, thì cô bác chiên sơ nó lên, cho vào đây mình nấu thì nó còn nguyên miếng, nó không có nát. Nước á, thì sánh sệt chấm với bánh mì tuyệt vời luôn. Vâng, và nguyên liệu thì đã chuẩn bị đầy đủ ở đây, tất cả ở đây rồi. Bây giờ thì chúng ta sẽ đi sơ chế. Đây là sườn non em đã rửa sạch bằng muối ha. Rửa thật là sạch và để cho ráo nước hoàn toàn luôn. Cái việc mà ráo nước nó cũng quan trọng lắm, để ướp gia vị thấm nó mới thơm mới ngon, nó không có bị tanh. 1 kg sườn non. Cái tương xí muội này thì em dùng Chorimet nha. 4 muỗng canh 60g. 1,5 muỗng tương ớt 22g. 1,5 muỗng dầu hào 22g. 1 muỗng hạt nêm 7g. 1 muỗng cà phê tiêu 1g. 2 muỗng canh hành tím 30g. Và thêm một chút xíu ớt nữa cho thơm. Và cuối cùng là một chút xíu bột ngọt. Nếu mà các bạn không thích không dùng bột ngọt thì chúng ta không cho vô. Bóp lên cho thấm gia vị. Rất là thơm. Đấy, cô bác cứ trộn cho đều cho thấm gia vị đi, rồi chúng ta sẽ đậy nắp và chúng ta ướp ở đây ít nhất là 30 phút. Khoai tây thì cô bác đem chiên sơ lên để cho cái miếng khoai tây khi mình nấu nó không có bị bể nát và ăn nó cũng thơm ngon hơn á. 3 muỗng canh dầu ăn 45g. Cô bác cho tỏi vào đây và chúng ta phi cho thơm lên. Lúc nãy khi mà ướp á, thì em có cho thêm vào đây 1 muỗng canh dầu màu điều. Lúc đó thì cho sau cho nên không kịp quay, cô bác thông cảm nha. Thì chúng ta cho vào đây một chút dầu màu điều để cho cái màu nó đẹp hơn. Nếu mà không có thì cũng không sao. Tỏi thơm rồi cô bác cho sườn đã ướp vào đây và chúng ta xào cho xanh. Phải thật sự xanh cho thịt nó vừa chín để chúng ta mới cho nước. Sườn cô bác xào cho thiệt là xanh luôn nha. Nó phải là xanh, nó chín thì rồi thì mới cho nước dừa vào. Nước gì bây giờ cô bác có ở đây để được thưởng thức cái hương rất thơm luôn. Đấy, thịt cô bác xào cho nó xanh nè. Bây giờ thì nhìn thấy những cái đầu xương nó đang lú lú ra nè, là nó xanh rồi đó. Đó, nhìn cái tọng này nó lú lú xương ra rồi nè. Bây giờ thì chúng ta sẽ cho nước dừa vào nha. Cái món ăn này sẽ ngon hơn và xuất sắc hơn khi mà cô bác dùng nước dừa tươi để chúng ta nấu nha. Tuy nhiên nếu không có nước dừa tươi thì chúng ta dùng nước dừa lon, hoặc là không có nữa thì dùng nước lạnh bình thường mình nấu vẫn được nhá. 1,3 lít nước dừa tươi, cái này thì cũng mất gần 3 trái nè. Nếu mà cô bác muốn tiết kiệm thì mình có thể cho thêm nước lạnh vào cho nó đỡ hao cũng được. Thì khi sôi lên nó có chút bọt nè, cô bác hớt ra cho nó nước nó trong cho nó đẹp. Món ăn này thì cần phải mềm, cho nên là cô bác cứ nấu sôi rồi nhỏ lửa để cho thịt mềm luôn nha. Hồi nãy khi ướp em mới có cho vào hạt nêm cùng với gia vị như tương, dầu hào thôi. Thì bây giờ cho thêm một ít muối hạt nữa, không có cho thêm đường bởi vì là nước dừa nó đã ngọt rồi. Và những cái gia vị như là tương xí muội và tương ớt và dầu hào cũng đều có cái vị ngọt. 1 muỗng cà phê đầy nè, 7g muối hạt cô bác nhé. Cái muối hạt này chúng ta nêm vào nó sẽ giúp cho cái món ăn nó ngon và cái vị mặn nó không có gắt, để giảm cái lượng bột ngọt lại. Và tuy nhiên là cô bác có thể nêm bằng những cái loại muối khác vẫn được. Thì nếu mà cô bác muốn ăn ngọt hơn thì có thể cho thêm đường theo khẩu vị của cô bác. Và bây giờ thì tiếp tục ninh để cho nó mềm. Khi mà mềm rồi thì cái thịt nó lại càng thơm hơn. Đấy, cô bác hầm cho cái miếng thịt nó mềm và bây giờ thì cái cọng sườn nó rút lại nè. Chúng ta sẽ cho cà rốt vô trước nha. 200g cà rốt, cô bác sắc thì tùy ý. Có thể là dùng cái sấn hoặc là cắt bông hay là cắt miếng bình thường tùy cô bác. Sau đó thì cô bác cho nốt phần khoai tây vào luôn.
350g khoai tây. Ở đây là tính thành phẩm đã cắt gọt vỏ sạch sẽ rồi ạ. Để cho cái nước nó sánh sệt ngon hơn thì tôi dùng ở đây là 1 muỗng cà phê bột bắp. Các bạn có thể dùng bột năng nhưng mà dùng bột bắp thì nó sẽ ngon hơn. Và cho vào đây một chút nước để chúng ta khuấy cho cái hỗn hợp bột bắp này nó tan ra hết nha. Một muỗng này là 4g nè. Bây giờ thì cô bác nêm nếm lại theo khẩu vị của gia đình cô bác nhé. Gia đình mình thì cái vị ngọt như này là vừa, vị mặn ngọt như vậy là vừa rồi, và cô bác có thể nêm thêm một chút bột ngọt. Cuối cùng thì cô bác cho vào đây một ít hành tây, 2 củ hành tây 250g. Cái này thì nhiều ít tùy ý của bác. Vâng, vậy là cái món ăn đã hoàn thành rồi. Bây giờ cô bác sẽ bày ra và chúng ta thưởng thức cùng với bánh mì hoặc là bún nha. Sẽ ngon hơn khi ăn với bánh mì. Món ăn nấu xong rồi rất là thơm luôn. Rất mềm thơm và nó ngọt, ngọt tự nhiên của thịt. Mình nấu với nước dừa, mình hầm với nước dừa nó thơm lắm cô bác. Khoai tây ấy, thì cô bác chiên sơ nó lên, cho vào đây mình nấu thì nó còn nguyên miếng, nó không có nát. Hành tây thì khi nào mà tắt bếp rồi cô bác hãy bỏ vô nha, nó nhanh chín lắm, nó phải còn giòn giòn ăn ngon. Nước thì sánh sệt chấm với bánh mì tuyệt vời luôn. Và cái món ăn này chúng ta chấm với bánh mì ngon lắm cô bác ơi, nó rất là ngọt tự nhiên. Vì cô bác thấy mình đâu có nêm thêm đường đâu. Vừa chấm vừa hút nước, tuyệt vời luôn. Với món sườn xíu mại thì em cũng xin chúc cho cô bác nấu ăn ngon với gia đình. Cảm ơn, xin chào và hẹn gặp lại.